Xin chào mọi người, mình là Huỳnh Vi. Hiện tại là mình đang làm trong lĩnh vực âm thanh. Và đến với kênh âm thanh Huỳnh Vi thì nơi đây mọi người sẽ được trải nghiệm những cái video, những cái review về những cái thiết bị, những cái sản phẩm của karaoke gia đình hoặc là những cái sản phẩm thiết bị của sự kiện. Thì để cho Huỳnh Vi có một cái động lực, và Huỳnh Vi cũng xin tất cả mọi người cho Huỳnh Vi một lượt like, một chia sẻ để Huỳnh Vi có một cái tinh thần động lực và ra những cái video về những cái sản phẩm nhiều hơn để cho quý vị trải nghiệm. Xin chào mọi người.